Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món bún măng vịt và gỏi vịt. Cái cách mình sơ chế măng làm sao để cho măng giòn và thơm. Cách mình luộc vịt để vịt vẫn giữ được cái vị ngọt, đồng thời không có bị bở và mềm. Cách mình làm 2 loại nước chấm, nước mắm trộn gỏi và nước chấm thịt rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bún măng vịt và gỏi vịt này với Diễm nha. Để nấu mà bún măng vịt nó ra đúng mùi thì mình cần chọn cái măng thiệt là đúng. Mình phải dùng cái măng khô. Măng khô thì Diễm dùng loại này. Ở Na Uy mình vô tiệm Việt mình mua là có nha. Một gói như vậy nó là 200g. Sơ chế măng thì nó hơi lâu. Vì vậy mình cứ mua một gói và mình sơ chế hết đi. Sau đó mình cất mình để dành. Thì măng này bây giờ Diễm mang đi Diễm rửa ha. Mình rửa khoảng 2 cho tới 3 lần nước. Lúc này mình rửa thì măng cũng chưa sạch lắm đâu, nhưng mà chủ yếu mình rửa cho những cái bụi bám bên ngoài thì nó ra bớt. Sau khi rửa xong thì mình sẽ lấy nước vo gạo và mình ngâm cái măng này. Nước vo gạo tức là mình nấu cơm đó, mình vo là mình lấy cái nước thì mình ngâm măng. Nước vo gạo sẽ giúp cho măng nó trắng nè, nó khử được cái mùi của măng, đồng thời cũng những cái chất độc còn trong măng nó sẽ ra, măng nó sẽ mềm, nó ngon hơn. Mình ngâm măng ở nước vo gạo này trong khoảng thời gian từ 8 cho tới 12 tiếng hoặc là qua đêm. Để cho măng nó không có bị nổi lên trên thì Diễm lấy một cái dĩa đó, Diễm đậy lên như vậy. Lúc mà mình cho nước vo gạo vào thì mình thấy cái mùi măng nó cũng không có còn hăng nữa. Đó, cái này là Diễm đã ngâm qua đêm rồi nè. Mình thấy măng nó đã nở mềm được chút ha. Bây giờ mình sẽ vớt măng ra và mình rửa măng lại nha. Mình rửa cũng khoảng từ 2 cho tới 3 lần nước cho khi mà mình thấy cái nước mình rửa nó trong là được. Và lúc này mình thấy chỗ măng nào nó dơ thì mình cọ mình rửa ra nha, cho nó sạch nha. Lúc này thì dễ rửa hơn. Sau khi rửa xong thì mình vắt ráo chút ha. Rồi bây giờ mình mang măng mình đi nấu. Diễm lấy một cái nồi nè và mình cho nước vào, làm sao cho măng nó ngập trong nước là được ha. Lượng nước thì không có chính xác. Đó, Diễm cho lượng nước như vậy. Rồi mình bắt lên bếp và mình nấu nha. Nấu bún măng vịt này thật ra Diễm thấy cực nhất chắc là cái khâu sơ chế măng thôi. Nhưng mà mình cứ sơ chế sẵn đi rồi mình để. Mình thích nấu thì mình lấy ra thôi. Đó, sau khi nước sôi thì mình nấu ở cái lửa trung bình này trong vòng 30 phút nha. Sau 30 phút thì mình thấy măng nó nở thêm được chút xíu như vậy. Mình nhắc khỏi bếp và mình đổ măng ra nha. Rồi lúc này Diễm sẽ xả lại nước lạnh cho măng nó nguội, đồng thời nó sạch cái nước đó. Khi măng nguội rồi thì bây giờ mình xé măng nha. Một cái sợi măng thì nó khoảng bằng như cái cây đũa mình ăn là được. Mình xé dài ra như vậy ha, mình đừng có cắt nhỏ, tại mình cắt nhỏ lúc mà mình nấu măng nó dễ bị rụng ra. Khi mà măng nấu đạt rồi lúc đó mình cắt ra ha. Đó, mình xé từng sợi như vậy. Măng sau khi xé xong Diễm tiếp tục Diễm cho lại vào cái nồi. Và bây giờ mình nấu thêm một lần nữa nha. Mình cũng cho nước vào nè, làm sao cho nước nó ngập măng là được. Rồi mình cũng bắt lên bếp và mình bật cái lửa lớn lên. Mình nấu cho cái nồi măng này nó sôi. Khi cái nồi nó sôi thì mình hạ lửa trung bình nha. Và mình nấu măng này trong khoảng thời gian thêm 30 phút nữa. Sau 30 phút thì mình kiểm tra, mình có thể ăn thử nha. Lúc này mình ăn mình thấy măng nó không còn cái vị đắng hoặc là chát. Như vậy là măng đã nấu đạt rồi đó. Còn nếu mà nó vẫn còn cái vị đắng hoặc chát thì mình đổ nước ra. Mình cho nước muối vào, mình nấu thêm một lần nữa ha. Diễm thấy Diễm nấu 2 lần như vậy là đủ. Đổ măng ra một cái rổ rồi Diễm xả nước lạnh và Diễm rửa lại cho măng nó sạch. Đó, mình nhìn ở đây, măng nó đã nở như vậy, nó mềm. Nếu mà mình thấy cái cọng măng nào mà nó già thì mình bỏ đi ha. Đó, mình nấu nó phải mềm như vậy. Và mình cắn thử nha, nó không còn cái vị đắng. Bây giờ Diễm vắt cái măng này cho nó ráo nước. Sau khi vắt xong, vậy là mình đã sơ chế xong măng rồi đó. 200g măng khô thì sau khi mà sơ chế xong vắt ráo như vậy, Diễm cân lại được là 700g. Mình để như vậy, mình cất vào trong tủ đông đá ha. Khi nào mà mình cần nấu thì mình lấy ra thôi, rất là tiện luôn. Bây giờ Diễm đi giới thiệu về vịt nha. Công thức này thì mình cần một con vịt. Vịt này thì Diễm mua vịt đông đá đó, nó là 1,8 kg và nó không có cái bộ đồ lòng ở trong.
Vịt á, để mà luộc cho nó dễ, nó chín đều ngon á, thì mình sẽ cắt bỏ cái phần da dư, phần da cổ này nè. Mình cắt thiệt là gọn nha, để nước nó xuyên được vào trong cái bụng vịt. Cánh này á, thì mình cũng tháo ra luôn nha. Mình tháo ra rồi mình cho vào mình nấu, tại vì mình để cánh lúc mà mình nấu nó dễ bung ra đó. Và do mình nấu trong nước, vì vậy cái phao câu này thì mình cũng cắt mình bỏ đi luôn nha. Không ấy thì cái nước lèo nó rất là hôi. Rồi bây giờ mình mang vịt mình đi rửa. Để khử cái mùi của vịt á, thì mình cần ở đây là 30g gừng. Mình để nguyên vỏ luôn, mình không cần phải gọt vỏ nha. Rồi bây giờ mình giã cái gừng này ra cho nó nhuyễn. Sau đó Diễm lấy 2 muỗng canh rượu trắng đó, mình dùng rượu trắng, rượu gạo hay là rượu vodka đều được. Mình cho vào trong gừng. Rồi mình bóp ra, mình dùng cái nước này để mình rửa vịt. Đầu tiên á, thì mình xả cái nước mát nha, mình rửa vịt cho sạch trước, từ trong ra ngoài luôn. Sau đó mình mới lấy cái hỗn hợp gừng và rượu đó, mình chà sát lên vịt từ ngoài vào trong luôn, chà thiệt kỹ ha. Chà mình massage cho kỹ thì nó sẽ khử bớt cái mùi hôi. Sau đó mình rửa lại bằng nước mát ha, cho sạch. Rồi nếu mà nó còn những cái lông á, thì mình nhổ đi. Vậy là mình đã sơ chế xong con vịt rồi. Bây giờ mình đi nấu nước lèo. Để cho cái nước lèo của bún măng vịt nó càng ngọt ngon á, thì mình cần thêm xương heo. Mình cần 1 kg nha. Diễm dùng cái xương sụn này, tại vì mình nấu xong mình ăn được luôn. Và cái xương này nó có thịt, mình nấu rồi nó cũng ngọt nữa. Xương thì mình không có cần rửa ha, mình cắt ra thành từng khúc như vậy. Rồi mình cho vào trong nồi. Sau đó mình cho nước, làm sao cho nước nó ngập xương là được. Rồi mình bắt cái nồi xương này lên bếp, mình bật cái lửa lớn nhất nha. Và mình nấu cho cái nồi nước xương này nó sôi lên. Như vậy để mình làm sạch xương đó, khi mà mình nấu xương nó cũng không có bị hôi và không có bị đục cái nước. Khi nồi nước sôi rồi thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ ra. Mình xả nước mát và mình rửa cái xương này lại cho sạch. Vậy là mình cũng đã sơ chế xong cái xương này rồi. Rửa xong rồi, mình để ở đây cho ráo nước nha. Với công thức này á, thì mình cần 250g măng đã sơ chế. Còn nếu mà mình muốn ăn măng nhiều hơn thì mình tăng thêm ha. Lượng măng dư còn lại thì Diễm cất vào trong tủ đông đá thôi. Bắt một cái chảo lên bếp nha. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo mình có 25g hành tím cắt lát, thì nó khoảng 4 củ hành tím đó. Mình bật lửa lên, mình để lửa trung bình nha. Và bây giờ mình phi cho cái hành này nó vàng và nó thơm. Khi hành vàng thơm rồi á, thì mình lấy măng đó mình cho vào và mình xào. Mình xào như vậy để măng nó thấm gia vị, đồng thời nó thơm, nó không còn nghe cái mùi gắt đó. Mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột ngọt, còn nếu mà không có ăn bột ngọt thì mình không cho. 1 muỗng canh nước mắm Diễm dùng nước mắm này là 30 độ đạm nha. Rồi mình tiếp tục mình giữ lửa trung bình và mình xào cho cái măng này nó thiệt là thơm, hơi vàng luôn. Đó, mình cứ đảo đều thôi nha. Tới khi mà mình nghe nó thơm, không còn nghe cái mùi hăng, cái mùi gắt của măng á, thì mình nhắc khỏi bếp. Thời gian cũng nhanh lắm, khoảng chừng 3 cho tới 5 phút à. Đó, Diễm thấy rất là thơm và khô ráo rồi thì Diễm nhắc khỏi bếp. Mình lấy một cái nồi to để mình nấu nước lèo và mình luộc vịt luôn nha. Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Và Diễm cũng cho thêm 25g hành tím mình cắt lát ha. Rồi mình cũng bật lửa trung bình. Và bây giờ mình phi cho cái hành này nó vàng và nó thơm. Khi mà mình thấy hành đã vàng thơm rồi thì mình lấy xương hồi nãy mình đã trần sơ đó, mình cho vào. Đảo nha, đảo sơ lên chút để tránh cho cái hành ở dưới nó bị cháy đó. Rồi bây giờ mình cũng cho vào đây 1 muỗng cà phê bột ngọt và 1 muỗng canh nước mắm. 1 muỗng canh nước mắm á, Diễm cân là 18g, còn 1 muỗng cà phê bột ngọt là 2g. Lúc mà mình cho nước mắm và bột ngọt vào rồi thì mình đảo rất là dễ, xương nó không còn dính ở dưới cái đế nồi nữa. Và bây giờ mình đảo cho tới khi nào mình thấy xương nó thiệt là thơm ha. Nó hơi vàng cũng được. Đó, rất là thơm rồi thì Diễm mới lấy nước đó Diễm cho vào. Với một con vịt 1,8 kg thì Diễm thấy Diễm cho 4,5 lít nước, thì lúc mà mình luộc á, vịt nó mới ngập trong nước được. Đó, mình đảo sơ tí xíu bên dưới tránh cho xương nó dính ở dưới cái đế nồi nha.
Rồi mình lấy măng hồi nãy mình đã xào đó, mình cho vào chung luôn. Như vậy á, làm cho cái nước lèo nó rất là thơm. Rồi mình bật lửa lớn lên, mình nấu cho cái nồi nước này nó sôi lên nha. Nếu mà mình thấy có bọt á, thì mình hớt bọt cho sạch. Mình đợi cho cái nồi nước này nó sôi, là bắt đầu mình lấy vịt đó, mình cho vào mình luộc. Nó sôi lên như vậy. Khi luộc vịt đó, thì mình để cái phần ức nó nằm ở bên dưới và vịt nó phải nằm ở trong nước nha. Hai cái cánh nè mình cho vào luôn. Đó, ngập nước như vậy thì vịt mới luộc chín được. Và mình chỉnh lửa làm sao cho nước nó sôi nhẹ ha, đừng có sôi quá cao. Mình nêm vào đây 1,5 muỗng canh muối nha. Nếu mà mình thấy có bọt thì mình cứ hớt bọt. Và mình giữ cái lửa nhỏ như vậy, nó sôi nhẹ. Và mình luộc vịt trong khoảng thời gian là 20 phút. Đối với một con vịt này là 1,8 kg nha. Mình luộc như vậy á, sẽ giúp cho cái thịt vịt đó, nó không có bị mềm bở. Đồng thời khi mà mình ăn vẫn giữ được cái độ ngọt, dai ngon lắm. Sau 20 phút á, thì mình thấy vịt nó hơi nổi lên trên như vậy nè, là nó gần chín rồi đó. Thì lúc này á, mình tắt lửa nha. Lưu ý là mình tắt lửa, nhưng mà mình không có đậy nắp. Mình vẫn ngâm vịt trong cái nồi nước này thêm 15 phút nữa. Diễm đã làm và Diễm canh thời gian á, Diễm thấy vịt 1,8 kg, mình nấu 20 phút, sau đó mình ủ thêm 15 phút nữa thì chín rất là ngon. Trong thời gian này á, thì mình đi lấy một cái thau hoặc là một cái nồi to ha, để sau khi mà vịt nó đạt xong mình lấy mình ngâm vào. Đối với con vịt 1,8 kg thì Diễm có 3 lít nước nha. Và mình thêm vào đây 1 muỗng canh muối. 1 muỗng canh muối á, là 18 g. Và mình có thêm ở đây là 1 muỗng cà phê giấm. Chút xíu giấm thôi, nhưng giúp cho khi mà mình ngâm vịt vào đây á, thì vịt nó sẽ trắng, nó không có bị đen khi mình vớt ra mình để lâu. Mình khuấy cho muối nó tan nha. Cái cách ngâm này là cách của những tiệm mà kinh doanh đó. Vịt sau khi mà luộc xong á, mình ngâm như vậy thì cái da thịt không có bị khô, đồng thời nó cũng không có bị chuyển sang cái màu thâm đen. Đó, cái này là Diễm ngâm thêm 15 phút rồi nè. Thì bây giờ mình vớt con vịt này ra nha. Và mình ngâm cho nó ngập trong cái nước này là được. Mình ngâm ở đây, mình đợi cho vịt nó nguội hoàn toàn thì mình có thể vớt ra. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Để ăn gỏi á, thì mình cần cái bắp chuối ha. Ăn gỏi vịt thì phải có bắp chuối mới ngon được. Thì bắp chuối này khi mà mình mua về người ta bào sẵn á, nhưng mà mình cũng xả nước ra và mình cho thêm chút xíu muối, nước muối loãng ha. Thì 1 lít nước Diễm cho 1 muỗng cà phê muối vào và mình ngâm cái bắp chuối này thêm 5 phút, mình vớt ra là mình ăn được. Bắp chuối này á, mua bào sẵn thì tiện, hoặc có thể mình tự bào thì càng ngon hơn. Và thêm một nguyên liệu nữa đó chính là ngó sen. Ngó sen á, thì mình mua ở bên Na Uy á, trong cái hũ sẵn như vậy, nó khoảng 400 g. Và ngó sen á, khi mà mình ăn trong gỏi á, sẽ giúp tạo cái độ giòn rất là ngon. Ngó sen này nó hơi to đó, vì vậy Diễm chẻ nó ra như vậy. Chẻ làm tư ha, nó hơi dài, vì vậy Diễm cắt nó ra làm đôi nữa, Diễm thấy rất là vừa ăn. Và sau khi mà chẻ xong rồi á, thì mình ngâm cái ngó sen này trong nước luôn. Tới khi nào mình ăn á, thì mình mới vớt ra nha. Diễm đi giới thiệu thêm những cái rau ăn kèm với lại cái bún măng vịt và gỏi vịt này. Đầu tiên đó chính là lá quế nha. Lá quế này á, thì mình sẽ cắt nhỏ. Mình cho vào trong gỏi và khi mình ăn á, mình cho vào trong bún rất là ngon. Tiếp theo á, thì mình có ngò gai. Ngò gai thì mình cũng cắt nhỏ luôn. Hai cái rau thơm này thì nên có ha, để làm tăng thêm cái hương vị cho cái món ăn rất là nhiều. Và cuối cùng thì mình có hành lá. Hành lá thì mình sẽ cắt cái đầu trắng này để tí xíu mình cho vào bún nè. Còn phần xanh á, thì mình sẽ cắt sợi hoặc là mình cắt nhỏ cũng được luôn. Diễm á, thì Diễm thấy mình cắt ra thành từng sợi nó sẽ ngon hơn. Đó, mình cắt ra như vậy. Và bây giờ Diễm đi chia sẻ cái cách mình làm cái nước mắm để mình ăn với gỏi vịt nha. Đầu tiên á, thì mình có 2 muỗng canh đường. Tiếp theo mình có 2 muỗng canh nước mắm. Nước mắm này Diễm dùng là nước mắm 30 độ đạm. Cách đo mà bằng gram á, thì Diễm ghi ở phần miêu tả video ha. Và mình có thêm 2 muỗng canh nước sôi. Còn nếu mà mình muốn dùng cái nước này để mình chấm thịt á, thì mình dùng 1 muỗng canh nước sôi thôi.
Mình khuấy cho đường nó tan nha. Khi mà mình thấy đường tan rồi thì mình cho vào 1 muỗng canh nước cốt chanh hoặc là 1 muỗng canh giấm đều được. Khuấy thêm một lần nữa. Rồi mình cho vào đây 1/2 muỗng cà phê gừng băm, 1 muỗng cà phê tỏi băm, là khoảng 1 tép tỏi á. Và ớt á, thì tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít, Diễm cho 1 muỗng cà phê. Và Diễm có 2 loại luôn, ớt xanh và ớt đỏ, nhìn cho cái màu nó hấp dẫn hơn. Vậy là mình đã xong cái nước mà để mình trộn gỏi rồi, chua ngọt rất là ngon. Rồi bây giờ Diễm chia sẻ cái công thức nước chấm thịt nha. Nước chấm này thì Diễm được anh Hùng chia sẻ cho Diễm, rất là đặc biệt. Diễm có 1 muỗng cà phê đường nè, 1 muỗng cà phê bột ngọt, còn nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình bỏ qua. 2 muỗng canh nước mắm. Giấm là 1 muỗng canh, mình có thể dùng giấm trắng hay là giấm đỏ đều được nha. Và mình có thêm 1 muỗng canh nước sôi. Mình khuấy cho đường tan ha. Khi mà đường tan rồi thì mình cho vào 1/2 muỗng cà phê gừng băm. Gừng á, mình không có nên cho nhiều quá sẽ làm cho cái nước chấm nó bị đắng. 1 muỗng cà phê tỏi băm. Và ớt á, mình cũng cho 1 muỗng cà phê, nếu mà mình thích ăn cay nhiều thì mình cho thêm. Rồi mình có thêm 1/2 muỗng cà phê dầu mè và 1/8 muỗng cà phê tiêu trắng. Lưu ý là tiêu trắng nha, sẽ làm tăng thêm cái hương vị cho cái nước chấm này. Vậy là mình đã làm xong cái nước chấm thịt rồi, rất là đơn giản mà mình làm thử đi, chấm với thịt vịt rất là ngon luôn. Vịt sau khi nguội rồi thì Diễm vớt ra khỏi nước ha. Rồi bây giờ tùy mình thích, mình có thể chặt có xương luôn. Diễm thì Diễm thích lóc thịt ra. Mình lấy thịt ra, còn xương thì mình cho vào trong nước lèo mình nấu lại, cho cái nước lèo nó lại càng ngọt hơn nữa. Đó, mình thấy mình luộc chính xác như vậy thì thịt nó vừa chín tới rất là ngon, ăn giống như thịt ngan luôn đó. Thịt vịt thì mình cắt cho dày chút nha. Đó, cái này là phần thịt Diễm lóc xương nè, để chút nữa mình ăn chung với bún và gỏi. Còn cái phần xương này thì bây giờ Diễm cho lại vào trong nồi nước lèo. Bật bếp lên cho nước lèo sôi ha. Mình cho xương vào nè. Rồi bây giờ mình nêm nếm lại. Diễm nêm vào đây 2 muỗng canh bột nêm gà. Còn nếu mà mình không có bột nêm gà, mình nêm bột nêm thường hoặc bột ngọt cũng được. Và 2 muỗng cà phê đường phèn. Nếu mà mình nêm bột ngọt thì mình nêm thêm tí xíu đường và muối nha, giúp cho cái nước lèo nó đậm đà hơn. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt và mình nấu ở cái lửa nhỏ thêm 15 phút nữa. Vậy là mình đã nấu xong cái nước lèo cho bún măng vịt rồi. Khi ăn dĩa gỏi đầu tiên mình lấy bắp chuối mình cho ở dưới. Tiếp theo mình lấy cái ngó sen, mình lưu ý là mình vắt cái nước cho nó ráo nha. Rồi mình cho lên trên bắp chuối như vậy. Rồi mình xếp thịt lên. Và rau thơm mình cũng cho lên trên. Diễm cho hành chẻ nè. Tiếp theo Diễm cho lá quế. Rồi Diễm cho ngò gai. Và mình có thêm một ít ớt Diễm dùng ớt sừng, Diễm cắt sợi lên như vậy, nhìn cho hấp dẫn và mình ăn cũng thơm nữa. Rồi mình rắc thêm hành phi lên trên. Diễm thấy có nhiều nơi có cho thêm đậu phộng nữa, tùy mình thích nha. Rồi mình dọn thêm cái chén nước trộn gỏi như vậy, khi nào ăn thì mình mới cho lên trên. Đầu hành hồi nãy mình cắt ra đó, đầu hành trắng mình cho vào mình trần cho nó mềm. Bún măng vịt thì mình dùng bún sợi nhỏ nha. Cách luộc bún thì Diễm có chia sẻ trong video bún thang, mình có thể xem ở video đó. Nước lèo mình bắt lên cho nước nó sôi, rồi mình chan vào tô bún như vậy mới ngon. Đó, mình múc có chút xíu mỡ cho nó thơm ha. Rồi mình lấy măng nè. Măng nếu mà sợi măng nào dài quá mình có thể dùng kéo mình cắt bớt. Rồi mình cho hành trần nè. Sau đó mình cho hành chẻ nè, mình cho lá quế với ngò gai hồi nãy mình đã cắt luôn. Lúc này tối rồi, gần 12 giờ đêm cho nên Diễm chụp hình Diễm quên cho lá quế với ngò gai lên trên. Mình nhớ cho nha, như vậy mới thơm ngon. Rồi mình rắc thêm tiêu trắng và mình cho hành phi. Kèm theo cái chén nước chấm thịt nè, hấp dẫn lắm luôn. Nước lèo mình thấy rất là trong nè và thơm. Cái măng đặc biệt mình ăn mình sẽ thấy được cái độ dai giòn, thấm cái nước lèo, ngon lắm luôn.
Và với cái cách luộc vịt này á, thì Diễm thấy cái thịt á, nó vừa dai nhưng vẫn giữ được cái độ ngọt. Thịt vịt trắng á, nhìn hấp dẫn lắm, chấm với nước chấm nè, ngon xỉu. Gỏi á, khi ăn á, thì mình lấy cái nước trộn gỏi á, mình chan lên như vậy. Bắp chuối và ngó sen á, rất là giòn, và chan với lại cái nước gỏi chua ngọt này, cộng thêm với thịt nè, rồi thêm với lại rau thơm, hấp dẫn lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.